Bà Maria Tô điên cuồng chửi rủa khi ca sĩ chính rời đi, đúng lúc trung tâm Thúy Nga gặp khó. Xin kính chào quý khán giả của kênh Thế giới Tinh Hoa. Thưa quý vị, trung tâm Thúy Nga, biểu tượng văn hóa bất diệt của cộng đồng người Việt hải ngoại, đã viết nên những trang sử vàng với những giọng ca huyền thoại như Phi Nhung, Hương Lan, Như Quỳnh và những chương trình Paris by Night làm say lòng hàng triệu khán giả. Nhưng đằng sau ánh hào quang của sân khấu là những câu chuyện đầy cảm xúc, từ những ngày tháng khó khăn của đại dịch, sự ra đi của các nghệ sĩ thân thiết như Phi Nhung và Chí Tài, đến hành trình kiên cường của bà Marito để giữ gìn hồn cốt Việt Nam. Những bí mật hậu trường, những khoảnh khắc nghệ thuật đỉnh cao và tinh thần đoàn kết của Thúy Nga sẽ được hé lộ trong video này, mang đến cho khán giả một cái nhìn sâu sắc về di sản văn hóa rực rỡ. Để không bỏ lỡ những câu chuyện cảm động và những tiết lộ độc quyền về Thúy Nga, khán giả hãy nhấn nút đăng ký kênh Thế giới Tinh Hoa ngay bây giờ và bật chuông thông báo để cập nhật những video mới nhất, nơi tinh hoa văn hóa Việt được lan tỏa mạnh mẽ. Trong một tâm sự đầy xúc động, bà Tô Ngọc Thủy, thường được biết đến với cái tên Marito, đã trải lòng về những biến cố đầy thử thách mà trung tâm Thúy Nga Paris by Night phải đối mặt. Với giọng nói trầm buồn, bà hé lộ câu chuyện đau lòng về một ca sĩ chủ chốt đã chọn rời bỏ trung tâm đúng vào thời điểm khó khăn nhất, khi mà ánh hào quang của một trong những thương hiệu văn hóa lớn nhất của cộng đồng người Việt hải ngoại dường như đang bị che mờ bởi những cơn sóng gió không ngừng. Thúy Nga Paris by Night, cái tên đã trở thành biểu tượng văn hóa bất hủ, là niềm tự hào của cộng đồng Việt Nam xa xứ. Trong hơn 4 thập kỷ, trung tâm này không chỉ là sân khấu rực rỡ nơi các nghệ sĩ tỏa sáng mà còn là bệ phóng đưa tên tuổi của hàng loạt ca sĩ, nghệ sĩ hải ngoại vươn xa. Với dàn nghệ sĩ xuất sắc nhất, lượng khán giả đông đảo trải khắp các châu lục, Thúy Nga từng là giấc mơ đổi đời của biết bao tài năng. Những chương trình Paris by Night không chỉ là các buổi biểu diễn, mà còn là nơi lưu giữ hồn cốt văn hóa Việt, nơi những giọng ca vàng được chắp cánh để trở thành huyền thoại. Từ những ngày tháng huy hoàng, Thúy Nga đã tạo nên một di sản văn hóa mà bất kỳ nghệ sĩ nào cũng khao khát được góp mặt. Thế nhưng, ngay cả một biểu tượng vững chãi như Thúy Nga cũng không thể tránh khỏi những giai đoạn khủng hoảng. Bà Marito, với trái tim nặng trĩu, đã phải đối diện với thực tế cay đắng khi một ca sĩ chủ chốt, người từng được trung tâm nâng đỡ và gắn bó, quyết định rời đi vào đúng thời khắc Thúy Nga chìm trong khó khăn. Bà chia sẻ rằng mỗi nghệ sĩ đều có quyền chọn con đường riêng cho mình, và trung tâm không thể ép buộc bất kỳ ai gắn bó mãi mãi. Tuy nhiên, điều khiến bà đau lòng không chỉ là sự ra đi, mà còn là cách mà một số người chọn rời bỏ. Trong lúc trung tâm đang chật vật tìm cách vượt qua sóng gió, bà chỉ mong các nghệ sĩ có thể chung tay, sát cánh bên nhau để cùng vượt qua khó khăn. Thế nhưng, không phải ai cũng chọn ở lại. Những chương trình Paris by Night sau này, như bà tiết lộ, sẽ vắng bóng những gương mặt từng được xem là trụ cột của trung tâm. Những nghệ sĩ ấy đã chọn một hướng đi khác, để lại trong lòng bà Marito một nỗi buồn khó tả. Bà Marito nhấn mạnh rằng Thúy Nga không trách cứ những lựa chọn cá nhân, nhưng điều bà trăn trở là cách mà sự chia tay diễn ra. Với bà, một cuộc chia tay không chỉ là việc ngừng hợp tác, mà còn là cách để đôi bên giữ được sự tôn trọng và tình nghĩa. Bà tâm sự rằng có những nghệ sĩ ra đi nhưng vẫn để lại cánh cửa mở, để một ngày nào đó có thể tái hợp trong sự trân quý. Tuy nhiên, cũng có những người rời đi theo cách khiến bà cảm thấy duyên phận đã tận, và có lẽ sẽ không bao giờ còn cơ hội quay lại. Lời chia sẻ của bà không chỉ là nỗi buồn cá nhân, mà còn là bài học sâu sắc về tình người, về cách đối xử với nhau trong những thời khắc khó khăn. Khủng hoảng của Thúy Nga không chỉ đến từ sự ra đi của các nghệ sĩ, mà còn từ những thử thách khắc nghiệt của hoàn cảnh. Khi đại dịch toàn cầu ập đến, mọi hoạt động biểu diễn bị đóng băng. Các sân khấu rực rỡ của Paris by Night buộc phải tạm dừng, để lại trung tâm trong tình trạng tài chính kiệt quệ. Sau khi cơn bão dịch bệnh qua đi, bà Marito đối mặt với thực tế phũ phàng, không đủ kinh phí để tổ chức những chương trình hoành tráng như trước. Đau lòng hơn, đúng vào thời điểm ngặt nghèo ấy, một số nghệ sĩ chủ chốt lại chọn rời bỏ trung tâm để đầu quân cho những nơi khác. Dù từng là cái nôi nâng đỡ tên tuổi của họ, Thúy Nga giờ đây chỉ còn lại những ký ức về thời hoàng kim và nỗi buồn của sự chia ly. Tuy nhiên, trong bóng tối của khó khăn, vẫn le lói những tia sáng hy vọng. Bà Marito xúc động kể lại rằng, dù có người rời đi, vẫn có những nghệ sĩ chọn ở lại, đồng hành và thậm chí trở thành điểm tựa để trung tâm vượt qua hoạn nạn. Một trong những gương mặt ấy chính là ca sĩ Phi Nhung, một cái tên quen thuộc với khán giả yêu nhạc Việt. Dù đã nhiều năm không làm việc thường xuyên với Thúy Nga, Phi Nhung vẫn để lại dấu ấn sâu đậm trong lòng bà Marito. Bà kể rằng mỗi lần Phi Nhung trở về từ Việt Nam để tham gia các chương trình của trung tâm, cô chỉ lưu lại vài ngày, hoàn thành phần biểu diễn rồi vội vã ra đi. Dẫu thời gian ngắn ngủi, sự tận tâm và tình cảm của Phi Nhung dành cho Thúy Nga luôn khiến bà Marito cảm động.
Chính những nghệ sĩ như Phi Nhung đã trở thành nguồn động lực, giúp trung tâm tiếp tục đứng vững và tìm cách vươn lên. Câu chuyện của bà Marito không chỉ là câu chuyện về những khó khăn của Thúy Nga, mà còn là bài học về lòng biết ơn, sự gắn bó và cách đối diện với nghịch cảnh. Dù phải chứng kiến những người từng thân thiết rời đi, bà vẫn chọn nhìn về phía trước với niềm tin rằng Thúy Nga sẽ tiếp tục là ngôi nhà chung cho những tâm hồn yêu nghệ thuật. Trung tâm có thể mất đi một vài gương mặt, nhưng với sự đồng hành của những nghệ sĩ tận tâm và tình yêu từ khán giả, Thúy Nga sẽ luôn tìm được cách để viết tiếp câu chuyện của mình. Trong những ngày tháng đầy biến động của Trung tâm Thúy Nga, câu chuyện về tình nghĩa và sự gắn bó giữa bà Tô Ngọc Thủy, hay còn gọi là Marito, với các nghệ sĩ đã để lại nhiều cảm xúc khó quên. Đặc biệt, câu chuyện về ca sĩ Phi Nhung, một giọng ca vàng của làng nhạc Việt, không chỉ là minh chứng cho lòng tận tâm mà còn là một hồi ức đầy day dứt trong lòng bà Marito. Qua những chia sẻ chân thành, bà đã trải lòng về những tháng ngày khó khăn, về sự hỗ trợ không ngừng nghỉ của Phi Nhung và cả những tiếc nuối khi người nghệ sĩ ấy mãi mãi ra đi. Khi Trung tâm Thúy Nga đối mặt với những thử thách lớn, từ đại dịch khiến mọi hoạt động bị đình trệ đến tình trạng thiếu hụt kinh phí để tiếp tục sản xuất các chương trình Paris by Night, bà Marito nhận thấy sự sáng tạo trong âm nhạc của trung tâm cũng dần bị hạn chế. Với vai trò là người dẫn dắt, bà hiểu rằng Thúy Nga cần thời gian để phục hồi, và trong hoàn cảnh ấy, bà đã khuyên Phi Nhung tập trung phát triển sự nghiệp tại thị trường Việt Nam. Bà nói với Phi Nhung rằng khi nào sự nghiệp ở quê nhà ổn định, hãy trở về với Thúy Nga. Dẫu vậy, ngay cả khi bận rộn với công việc tại Việt Nam, Phi Nhung vẫn luôn dành sự quan tâm đặc biệt cho trung tâm. Cô không ngừng tìm kiếm các nhà tài trợ, mang về những nguồn kinh phí quý giá để Thúy Nga có thể tiếp tục hành trình ghi hình các chương trình biểu diễn hoành tráng. Khi đại dịch Covid-19 ập đến, trung tâm Thúy Nga rơi vào một giai đoạn khủng hoảng chưa từng có. Các sân khấu đóng cửa, nguồn thu cạn kiệt và tinh thần của những người gắn bó với trung tâm bị thử thách nghiêm trọng. Trong những ngày tháng u ám ấy, bà Marito không thể nào quên những lời an ủi đầy ấm áp từ Phi Nhung. Với sự lạc quan và tấm lòng chân thành, Phi Nhung đã nói với bà rằng: "Chị ơi, chị vẫn còn có em. Bây giờ chị không cần gì cả, chỉ cần có tiền thôi. Có tiền là chị làm được tất cả. Không ai khinh chị đâu." Những lời động viên ấy, như một ngọn lửa sưởi ấm, đã tiếp thêm sức mạnh để bà Marito tiếp tục chiến đấu vì Thúy Nga. Phi Nhung không chỉ dừng lại ở lời nói, mà còn hành động, tìm mọi cách để hỗ trợ trung tâm vượt qua cơn bão tài chính. Thế nhưng, cuộc đời vốn dĩ không lường trước được định mệnh. Khi Phi Nhung qua đời, bà Marito không khỏi bị ám ảnh bởi những lời nói cuối cùng của cô. Trong lòng bà, một nỗi day dứt không nguôi ngoai. Bà cảm thấy mình có lỗi, bởi lẽ khi Phi Nhung còn sống, bà chưa thể chăm sóc và quan tâm đến cô đúng như cách Phi Nhung đã tận tình với Thúy Nga. Tính cách trẻ con, hồn nhiên của Phi Nhung đôi khi khiến bà mỉm cười. Nhưng giờ đây, khi nhìn lại, bà chỉ ước mình đã làm được nhiều hơn cho người nghệ sĩ ấy. Dẫu vậy, bà Marito cũng tự an ủi rằng Thúy Nga đã tạo điều kiện để Phi Nhung tỏa sáng với những ca khúc độc quyền, những bài hát được sáng tác riêng và gắn liền với tên tuổi của cô. Từ Lý Con Sáo Bạc Liêu, Nổi Chiều Hoa Phượng đến Phải Lòng Con Gái Bến Tre, tất cả đều là những tác phẩm được viết riêng cho Phi Nhung, như một món quà mà trung tâm dành tặng cho giọng ca đặc biệt này. Không một nghệ sĩ nào tại Thúy Nga nhận được sự ưu ái tương tự, và đó là niềm tự hào mà bà Marito luôn trân trọng. Trong dòng hồi ức ấy, bà Marito cũng không quên nhắc đến Mạnh Quỳnh, người bạn diễn thân thiết của Phi Nhung. Nếu bà Marito đau buồn một, thì Mạnh Quỳnh, với tư cách là người đồng hành lâu năm của Phi Nhung, phải chịu đựng nỗi đau gấp 10 lần. Trong những ngày Phi Nhung nằm viện, bà Marito chỉ chia sẻ thông tin về tình trạng bệnh của cô với hai người, Mạnh Quỳnh và MC Nguyễn Cao Kỳ Duyên. Họ là những người mà bà tin tưởng, những người hiểu rõ giá trị và ý nghĩa của Phi Nhung đối với Thúy Nga cũng như cộng đồng khán giả. Bà kể rằng Kỳ Duyên, với niềm tin mãnh liệt vào sức mạnh của cầu nguyện, đã cùng các sư thầy Tây Tạng tổ chức 4 lần cầu nguyện cho Phi Nhung. Kỳ diệu thay, Phi Nhung đã vượt qua 4 lần nguy kịch như một phép màu giữa lằn danh sinh tử. Nhưng đến một thời điểm, khi cơ thể Phi Nhung đã quá mệt mỏi, một vị linh mục đã nói với bà Marito rằng Phi Nhung không còn muốn tiếp tục chiến đấu. Cô kiệt sức, chỉ mong được giải thoát khỏi những đau đớn thể xác, khỏi những dây nhợ, chằng chịt và sự ngột ngạt của bệnh tật. Dù sự ra đi của Phi Nhung để lại một khoảng trống không thể lấp đầy, bà Marito tin rằng cô đã để lại một di sản quý giá cho đời. Những tác phẩm âm nhạc, những kỷ niệm đẹp, những lời hay ý đẹp và tình thương mà Phi Nhung dành cho khán giả, cho các con nuôi, sẽ mãi mãi sống trong lòng mọi người. Tinh thần và tâm hồn của Phi Nhung, như bà Marito chia sẻ, là ngọn lửa bất diệt, tiếp tục truyền cảm hứng và lan tỏa yêu thương. Dẫu nỗi buồn vẫn còn đó,
bà Marito cũng tìm thấy sự an ủi khi nghĩ rằng Phi Nhung đã được giải thoát khỏi những đau đớn của thể xác, để linh hồn cô được tự do bay cao. Câu chuyện về Phi Nhung và Thúy Nga không chỉ là một chương buồn trong lịch sử của trung tâm, mà còn là minh chứng cho sức mạnh của tình nghĩa, lòng biết ơn và sự cống hiến. Qua những lời tâm sự của bà Marito, người ta thấy được một Thúy Nga kiên cường, sẵn sàng vượt qua mọi thử thách nhờ vào sự đồng hành của những nghệ sĩ như Phi Nhung, Mạnh Quỳnh và Kỳ Duyên. Đó là câu chuyện về những con người đã cùng nhau viết nên những trang sử đẹp, để lại dấu ấn không phai trong lòng khán giả yêu nhạc Việt. Trong những dòng hồi ức đầy cảm xúc về trung tâm Thúy Nga và những nghệ sĩ đã để lại dấu ấn sâu đậm, câu chuyện về Phi Nhung tiếp tục là một chương đặc biệt, thấm đẫm tình người và lòng tận tâm. Qua những chia sẻ của bà Tô Ngọc Thủy, hay còn gọi là Marito, cùng những người thân thiết, hình ảnh Phi Nhung hiện lên không chỉ là một giọng ca vàng mà còn là một người nghệ sĩ với trái tim rộng lớn, luôn sẵn sàng giang tay che chở và hỗ trợ những người xung quanh. Những câu chuyện về cô không chỉ là ký ức, mà còn là minh chứng cho một tinh thần bất diệt, tiếp tục sống mãi trong lòng khán giả và đồng nghiệp. Bà Marito, với giọng nói trầm buồn, đã nhắc đến Phi Nhung như một trong những nghệ sĩ đặc biệt, người mà trung tâm Thúy Nga sẽ mãi ghi nhớ, bên cạnh những tên tuổi lớn như cố nghệ sĩ Trí Tài. Với bà, Phi Nhung không chỉ là một ca sĩ tài năng mà còn là một người bạn, một người em luôn đặt lợi ích của trung tâm lên hàng đầu. Trong những thời khắc khó khăn nhất của Thúy Nga, khi đại dịch khiến mọi hoạt động bị đình trệ, Phi Nhung luôn là người đứng ra gánh vác, tìm cách đưa trung tâm vượt qua cơn bão. Tính cách mạnh mẽ, tinh thần trách nhiệm của cô được ví như một người hùng, sẵn sàng đứng lên đảm đương mọi việc, từ việc hỗ trợ đồng nghiệp đến việc tìm kiếm nguồn tài trợ để Thúy Nga tiếp tục sứ mệnh văn hóa của mình. Một người đồng nghiệp thân thiết của bà Marito, trong cuộc trò chuyện, đã tiếp lời để chia sẻ thêm về con người Phi Nhung. Người này kể rằng Phi Nhung luôn mang trong mình tinh thần bảo vệ và che chở cho những người xung quanh. Dù ở hải ngoại hay khi trở về Việt Nam, cô luôn sẵn lòng đứng ra giúp đỡ bất kỳ ai cần đến. Một câu chuyện được nhắc đến là khi danh hài Trấn Thành mới sang Mỹ, chính Phi Nhung đã nhiệt tình đưa anh đi tham quan, chỉ dẫn mọi thứ. Tương tự, với người đồng nghiệp này, dù chưa từng yêu cầu Phi Nhung làm gì, nhưng họ biết rằng chỉ cần mở lời, Phi Nhung sẽ không ngần ngại đáp ứng. Tính cách ấy, như một ngọn lửa ấm áp, đã khiến cô trở thành chỗ dựa tin cậy cho nhiều người trong giới nghệ sĩ. Trong những tháng cuối cùng trước khi trở lại Mỹ, Phi Nhung vẫn giữ liên lạc với người đồng nghiệp này qua những tin nhắn đầy tình cảm. Cô nhắn rằng, chị đừng lo, có chuyện gì em sẽ lo hết và bảo vệ các chị em. Lúc đó, người đồng nghiệp không hiểu rõ ý nghĩa của những lời ấy, bởi họ không theo dõi tin tức và không nghĩ mình cần được bảo vệ. Nhưng Phi Nhung, với trái tim nhạy cảm và tinh thần trách nhiệm, đã âm thầm gánh vác những khó khăn mà không ai hay biết. Cô nói rằng cộng đồng nghệ sĩ hải ngoại chỉ có vài người, và nếu có bất kỳ vấn đề gì, cô sẽ đứng ra giải quyết tất cả. Trong những ngày đó, Phi Nhung đã không ngừng chạy ngược chạy xuôi, lo lắng cho đồng nghiệp mà không để ai biết về những nỗ lực thầm lặng của mình. Tinh thần ấy, như người đồng nghiệp chia sẻ, chính là điều làm nên một Phi Nhung đặc biệt, một người luôn muốn trở thành tấm khiên bảo vệ cho những người cô yêu quý. Người đồng nghiệp này cũng không giấu được sự xúc động khi nhắc lại những kỷ niệm với Phi Nhung. Họ kể rằng mỗi lần Phi Nhung nói, chị đừng lo, khi nào cần em sẽ giới thiệu chị đi sâu, đó không chỉ là lời hứa mà còn là sự chân thành từ một người luôn nghĩ cho người khác. Với Phi Nhung, tình cảm dành cho đồng nghiệp không chỉ dừng lại ở lời nói, mà được thể hiện qua những hành động cụ thể, từ việc hỗ trợ công việc đến việc chia sẻ cơ hội biểu diễn. Đó là lý do vì sao, khi nhắc đến Phi Nhung, không ai có thể quên được hình ảnh một người nghệ sĩ luôn đặt tình nghĩa lên trên hết. Bà Marito và người đồng nghiệp đều đồng ý rằng Phi Nhung, cũng như Trí Tài, là những nghệ sĩ để lại khoảng trống không thể lấp đầy trong lòng khán giả và trung tâm Thúy Nga. Nếu Trí Tài từng mang đến nụ cười và sự ấm áp qua những vai diễn hài, thì Phi Nhung là người truyền tải cảm xúc qua từng câu hát và lan tỏa tình thương qua từng hành động. Sự ra đi của cô, dù để lại nỗi đau, cũng là dịp để mọi người nhìn lại và trân trọng hơn những giá trị mà cô đã mang đến. Từ những ca khúc bất hủ được viết riêng cho cô tại Thúy Nga, đến tinh thần trách nhiệm và lòng bao dung, Phi Nhung đã để lại một di sản văn hóa và nhân văn mà thời gian không thể xóa nhòa. Câu chuyện về Phi Nhung không chỉ là câu chuyện về một nghệ sĩ tài năng, mà còn là bài học về lòng trắc ẩn, về cách một con người có thể sống và cống hiến hết mình cho cộng đồng. Qua những lời kể của bà Marito và người đồng nghiệp, hình ảnh Phi Nhung hiện lên như một biểu tượng của sự tận tâm, một người hùng thầm lặng của giới nghệ sĩ hải ngoại. Dù cô không còn hiện diện, tinh thần và tình yêu thương của cô vẫn tiếp tục sống mãi, như một giai điệu đẹp vang vọng trong lòng những người yêu mến. Trong những ngày tháng mà trung tâm Thúy Nga phải đối mặt với những thử thách khắc nghiệt, không chỉ từ đại dịch mà còn từ những biến động trong nội bộ,
Câu chuyện về lòng trung thành, sự cống hiến và tình nghĩa của các nghệ sĩ đã trở thành một chủ đề khiến khán giả không ngừng suy ngẫm. Phi Nhung, với trái tim rộng lớn và tinh thần trách nhiệm, đã để lại một dấu ấn không thể phai mờ. Nhưng bên cạnh cô, còn có những gương mặt khác, những con người thầm lặng đã góp phần giữ vững ngọn lửa của Thúy Nga. Dù mỗi người mang trong mình những câu chuyện riêng, những lựa chọn riêng trước dòng chảy của thời gian và hoàn cảnh. Một trong những khía cạnh ít được nhắc đến nhưng lại vô cùng quan trọng là cách mà Trung tâm Thúy Nga đã trở thành một ngôi nhà chung, nơi các nghệ sĩ không chỉ biểu diễn mà còn tìm thấy ý nghĩa sâu sắc trong việc gìn giữ văn hóa Việt Nam ở hải ngoại. Trong những năm tháng huy hoàng, khi các chương trình Paris by Night thu hút hàng triệu khán giả trên khắp thế giới, Thúy Nga không chỉ là một thương hiệu giải trí mà còn là biểu tượng của lòng tự hào dân tộc. Những nghệ sĩ tham gia, từ ca sĩ, nhạc sĩ đến MC, đều hiểu rằng mỗi lần bước lên sân khấu là một lần họ mang theo hồn cốt của quê hương, gửi gắm đến những người Việt xa xứ đang khao khát được nghe lại những giai điệu thân thuộc. Chính điều này đã tạo nên một mối liên kết đặc biệt giữa Thúy Nga và các nghệ sĩ, một mối quan hệ không chỉ dựa trên hợp đồng mà còn trên tình cảm và lý tưởng chung. Tuy nhiên, khi những khó khăn ập đến, không phải ai cũng có thể kiên định ở lại. Sự ra đi của một số nghệ sĩ chủ chốt, như bà Marito từng chia sẻ, đã để lại những vết thương trong lòng những người ở lại. Nhưng điều đáng trân trọng là Thúy Nga, dù đối mặt với khủng hoảng, vẫn không ngừng tìm cách tái tạo chính mình. Các chương trình Paris by Night, dù phải tạm dừng trong thời kỳ đại dịch, đã dần được khôi phục nhờ vào sự nỗ lực không ngừng nghỉ của bà Marito và đội ngũ phía sau. Họ không chỉ tìm kiếm nguồn tài trợ mà còn sáng tạo ra những cách thức mới để kết nối với khán giả. Từ việc phát hành các chương trình trực tuyến đến việc tổ chức những buổi biểu diễn quy mô nhỏ hơn nhưng vẫn giữ được chất lượng và tinh thần của Thúy Nga. Trong bối cảnh ấy, vai trò của những nghệ sĩ như Mạnh Quỳnh và Nguyễn Cao Kỳ Duyên trở nên đặc biệt nổi bật. Mạnh Quỳnh, người bạn diễn thân thiết của Phi Nhung, không chỉ là một giọng ca vàng mà còn là một người đồng hành trung thành với Thúy Nga qua bao thăng trầm. Những bản song ca của anh và Phi Nhung, như những viên ngọc quý trong kho tàng âm nhạc Việt, đã trở thành biểu tượng của sự hòa quyện hoàn hảo giữa tài năng và cảm xúc. Khi Phi Nhung nằm viện, Mạnh Quỳnh là một trong hai người được bà Marito tin tưởng để chia sẻ thông tin về tình trạng của cô. Sự gắn bó ấy không chỉ là tình đồng nghiệp mà còn là một mối quan hệ sâu sắc, được xây dựng qua những năm tháng cùng nhau cống hiến cho khán giả. Mạnh Quỳnh, dù mang trong mình nỗi đau mất đi người bạn diễn thân thiết, vẫn tiếp tục hành trình của mình, mang những ca khúc bất hủ đến với khán giả như một cách để tưởng nhớ Phi Nhung và giữ gìn di sản mà cả hai đã cùng xây dựng. Nguyễn Cao Kỳ Duyên, với vai trò MC quen thuộc của Paris by Night, cũng là một nhân vật không thể thiếu trong câu chuyện về sự kiên cường của Thúy Nga. Với phong cách dẫn dắt duyên dáng, thông minh và gần gũi, cô đã trở thành cầu nối giữa sân khấu và khán giả, mang lại sự ấm áp và thân thuộc cho mỗi chương trình. Nhưng ít ai biết rằng, ngoài vai trò trên sân khấu, Kỳ Duyên còn là một người bạn tâm giao, luôn đồng hành cùng bà Marito trong những thời khắc khó khăn nhất. Khi Phi Nhung đối mặt với bệnh tật, Kỳ Duyên không chỉ cầu nguyện mà còn tìm mọi cách để hỗ trợ tinh thần cho cả Phi Nhung lẫn những người xung quanh. Niềm tin mãnh liệt của cô vào sức mạnh của cầu nguyện, như bà Marito từng kể, đã mang lại những khoảnh khắc kỳ diệu khi Phi Nhung vượt qua những lần nguy kịch. Dù cuối cùng Phi Nhung không thể chiến thắng số phận, những nỗ lực của Kỳ Duyên đã để lại một bài học sâu sắc về lòng trắc ẩn và sự đoàn kết trong cộng đồng nghệ sĩ. Bên cạnh những gương mặt quen thuộc, Thúy Nga cũng chứng kiến sự xuất hiện của những tài năng mới, những người mang theo nhiệt huyết và khát vọng để tiếp nối di sản của trung tâm. Trong những năm gần đây, các nghệ sĩ trẻ như Quỳnh Vi, Tony hay Hoàng Mỹ An đã bắt đầu góp mặt trong các chương trình Paris by Night, mang đến làn gió mới với phong cách biểu diễn hiện đại nhưng vẫn đậm chất Việt Nam. Sự xuất hiện của họ không chỉ giúp Thúy Nga tiếp cận được với thế hệ khán giả trẻ mà còn là minh chứng cho sức sống bền bỉ của trung tâm. Dù phải đối mặt với sự cạnh tranh từ các nền tảng giải trí mới và sự thay đổi trong thị hiếu khán giả, Thúy Nga vẫn giữ được vị thế của mình nhờ vào khả năng thích nghi và tinh thần sáng tạo không ngừng. Một khía cạnh khác đáng chú ý là cách mà Thúy Nga đã vượt qua những khó khăn tài chính để tiếp tục sản xuất các chương trình chất lượng cao. Trong thời kỳ đại dịch, khi các buổi biểu diễn trực tiếp không thể diễn ra, trung tâm đã phải đối mặt với nguy cơ cạn kiệt nguồn thu. Tuy nhiên, nhờ vào sự hỗ trợ từ các nhà tài trợ và sự đóng góp của các nghệ sĩ như Phi Nhung, Thúy Nga đã tìm được cách để duy trì hoạt động. Những nỗ lực này không chỉ giúp trung tâm tồn tại qua cơn bão mà còn tạo tiền đề cho sự trở lại mạnh mẽ sau đại dịch. Các chương trình Paris by Night được tái khởi động với quy mô nhỏ hơn nhưng vẫn giữ được sự tinh tế và hoành tráng, là minh chứng cho tinh thần bất khuất của đội ngũ đứng sau Thúy Nga. Câu chuyện về Thúy Nga và các nghệ sĩ không chỉ là câu chuyện về nghệ thuật, mà còn là bài học về sự đoàn kết và lòng trung thành trong những thời khắc khó khăn. Dù có những người chọn rời đi, như bà Marito từng chia sẻ, thì những người ở lại
Từ Mạnh Quỳnh, Kỳ Duyên đến các nghệ sĩ trẻ đã cùng nhau viết tiếp câu chuyện của trung tâm. Họ không chỉ biểu diễn để giải trí mà còn để giữ gìn một phần hồn cốt của văn hóa Việt Nam, để những thế hệ người Việt sinh ra và lớn lên ở hải ngoại vẫn có thể cảm nhận được sự gắn kết với quê hương. Chính điều này đã làm nên giá trị trường tồn của Thúy Nga, biến nó thành một biểu tượng không thể thay thế trong lòng cộng đồng người Việt trên toàn thế giới. Sự trường tồn của trung tâm Thúy Nga không chỉ nằm ở những chương trình biểu diễn hoành tráng hay danh tiếng của các nghệ sĩ, mà còn ở khả năng thích nghi và tái định hình chính mình trước những biến cố không ngừng của thời đại. Trong bối cảnh cộng đồng người Việt hải ngoại ngày càng đa dạng, với những thế hệ trẻ lớn lên trong môi trường văn hóa phương Tây, Thúy Nga đã phải đối mặt với bài toán khó, làm thế nào để giữ được bản sắc truyền thống trong khi vẫn thu hút được khán giả mới. Câu trả lời không chỉ đến từ những nỗ lực của bà Marito và đội ngũ sản xuất, mà còn từ sự đóng góp của các nghệ sĩ, những người đã mang trái tim và tài năng của mình để tiếp tục viết nên câu chuyện của trung tâm. Một trong những yếu tố giúp Thúy Nga duy trì sức hút qua nhiều thập kỷ là khả năng kết hợp giữa các giá trị truyền thống và hiện đại. Trong các chương trình Paris by Night, khán giả không chỉ được thưởng thức những bài hát bolero, dân ca đậm chất Việt Nam, mà còn được chứng kiến những màn trình diễn mang hơi thở đương đại, từ nhạc pop ra đến các tiết mục vũ đạo được dàn dựng công phu. Sự đa dạng này không phải ngẫu nhiên mà là kết quả của một tầm nhìn chiến lược, trong đó bà Marito và các cộng sự đã không ngừng tìm cách đổi mới để đáp ứng thị hiếu của khán giả. Ví dụ, việc mời các nghệ sĩ trẻ như Quỳnh Vi hay Tony tham gia không chỉ mang lại làn gió mới mà còn tạo cầu nối với thế hệ khán giả sinh ra và lớn lên ở hải ngoại. Những người có thể không còn quen thuộc với những giai điệu truyền thống nhưng vẫn khao khát được kết nối với cội nguồn văn hóa của mình. Quỳnh Vi, một trong những gương mặt trẻ đầy triển vọng, đã nhanh chóng chiếm được cảm tình của khán giả nhờ giọng hát trong trẻo và phong cách biểu diễn tự nhiên. Trong các chương trình gần đây của Paris by Night, cô không chỉ thể hiện những ca khúc mới mà còn thử sức với các bài hát kinh điển, mang lại một góc nhìn mới mẻ cho những giai điệu quen thuộc. Sự xuất hiện của Quỳnh Vi là minh chứng cho cam kết của Thúy Nga trong việc nuôi dưỡng tài năng trẻ, tạo điều kiện để họ phát triển và tỏa sáng trên sân khấu quốc tế. Tương tự, Tony, với năng lượng bùng nổ và khả năng biểu diễn đa dạng, đã mang đến những màn trình diễn đầy sức sống, từ những ca khúc sôi động đến những bản ballad sâu lắng. Những nghệ sĩ này, dù mới mẻ, đã nhanh chóng trở thành một phần không thể thiếu của Thúy Nga, góp phần làm nên sự đa dạng và phong phú của các chương trình. Ngoài việc phát triển các tài năng mới, Thúy Nga cũng không ngừng đầu tư vào khâu sản xuất để đảm bảo chất lượng của mỗi chương trình. Trong những năm sau đại dịch, khi các nguồn lực tài chính vẫn còn hạn chế, trung tâm đã tìm cách tối ưu hóa quy trình sản xuất mà không làm giảm đi tính chuyên nghiệp. Các đạo diễn, biên đạo múa và nhạc sĩ làm việc với Thúy Nga đều là những người có kinh nghiệm lâu năm, am hiểu sâu sắc về văn hóa Việt Nam và thị hiếu của khán giả hải ngoại. Họ đã cùng nhau tạo nên những tiết mục không chỉ mãn nhãn mà còn chạm đến trái tim người xem. Từ những màn trình diễn tái hiện lịch sử Việt Nam đến những câu chuyện tình yêu được kể qua âm nhạc và vũ đạo. Chính sự chăm chút này đã giúp Paris by Night duy trì được vị thế là một trong những chương trình biểu diễn hàng đầu của cộng đồng người Việt trên toàn thế giới. Một khía cạnh khác đáng chú ý là vai trò của khán giả trong hành trình của Thúy Nga. Trong suốt hơn 4 thập kỷ, khán giả không chỉ là những người thưởng thức mà còn là nguồn động lực lớn lao để trung tâm tiếp tục phát triển. Những lá thư, những lời nhắn gửi từ khắp nơi trên thế giới, từ Mỹ, Canada, Úc đến châu Âu, đã trở thành nguồn cảm hứng để bà Marito và đội ngũ của mình vượt qua những thời khắc khó khăn. Khán giả của Thúy Nga không chỉ là những người yêu âm nhạc mà còn là những người mang trong mình nỗi nhớ quê hương, những người tìm thấy trong các chương trình Paris by Night một không gian để hồi tưởng và kết nối với cội nguồn. Chính vì thế, mỗi chương trình không chỉ là một buổi biểu diễn mà còn là một hành trình tinh thần, nơi khán giả và nghệ sĩ cùng nhau chia sẻ những cảm xúc sâu sắc. Trong số những khán giả ấy, không ít người đã trở thành những nhà tài trợ, góp phần giúp Thúy Nga vượt qua những giai đoạn khủng hoảng tài chính. Sau đại dịch, khi trung tâm phải đối mặt với chi phí sản xuất ngày càng tăng, những cá nhân và tổ chức này đã không ngần ngại mở rộng vòng tay hỗ trợ. Họ không chỉ cung cấp nguồn kinh phí mà còn mang đến những ý tưởng mới, từ việc tổ chức các sự kiện gây quỹ đến việc hợp tác với các nền tảng trực tuyến để phát sóng các chương trình Paris by Night. Sự đồng hành của khán giả đã giúp Thúy Nga không chỉ tồn tại mà còn phát triển mạnh mẽ hơn, với những kế hoạch đầy tham vọng để mở rộng tầm ảnh hưởng trong tương lai. Một câu chuyện đáng chú ý khác là cách mà Thúy Nga đã vượt qua những định kiến và thách thức từ bên ngoài. Trong một thời đại mà các nền tảng giải trí trực tuyến như YouTube, Netflix và Spotify đang thống trị, nhiều người cho rằng các chương trình biểu diễn truyền thống như Paris by Night sẽ khó lòng cạnh tranh. Tuy nhiên, Thúy Nga đã chứng minh điều ngược lại. Bằng cách tận dụng công nghệ, trung tâm đã đưa các chương trình của mình lên các nền tảng trực tuyến, thu hút hàng triệu lượt xem từ khán giả trên khắp thế giới. Những video được đầu tư kỹ lưỡng,
Từ chất lượng hình ảnh đến âm thanh đã giúp Thúy Nga tiếp cận được với những khán giả trẻ, những người có thể chưa từng tham dự một buổi biểu diễn trực tiếp nhưng vẫn bị cuốn hút bởi sức hút của Paris by Night. Việc này không chỉ mở rộng phạm vi tiếp cận mà còn giúp trung tâm xây dựng một cộng đồng trực tuyến sôi động, nơi khán giả có thể thảo luận, chia sẻ và bày tỏ tình yêu với các nghệ sĩ và chương trình. Sự chuyển mình này không hề dễ dàng, đặc biệt khi Thúy Nga phải đối mặt với những thách thức về bản quyền và cạnh tranh từ các nội dung giải trí khác. Tuy nhiên, nhờ vào sự lãnh đạo của bà Marito, trung tâm đã tìm được cách để bảo vệ di sản của mình trong khi vẫn đổi mới. Các hợp đồng bản quyền được đàm phán chặt chẽ và các chương trình được sản xuất với sự cẩn trọng để đảm bảo rằng mỗi tiết mục đều mang dấu ấn riêng của Thúy Nga. Đồng thời, trung tâm cũng không ngần ngại hợp tác với các nghệ sĩ quốc tế, từ các vũ đoàn chuyên nghiệp đến các nhạc sĩ nổi tiếng, để tạo nên những màn trình diễn độc đáo, vừa đậm chất Việt Nam vừa mang tính toàn cầu. Trong số những nghệ sĩ tiếp tục đồng hành với Thúy Nga, không thể không nhắc đến những gương mặt kỳ cựu như Hương Lan, Elvis Phương và Thái Châu. Dù đã ở độ tuổi mà nhiều người chọn nghỉ ngơi, họ vẫn tiếp tục cống hiến cho trung tâm với tất cả niềm đam mê. Hương Lan, với giọng hát ngọt ngào và phong cách biểu diễn đậm chất truyền thống, đã trở thành biểu tượng của dòng nhạc quê hương. Mỗi lần cô bước lên sân khấu Paris by Night, khán giả như được trở về với những miền quê Việt Nam, nơi những câu hò, điệu lý vang vọng giữa đồng lúa và sông nước. Elvis Phương, với phong cách biểu diễn đầy năng lượng và chất giọng đặc trưng, mang đến cho khán giả những phút giây bùng nổ, từ những bản góc sôi động đến những bài tình ca sâu lắng. Thái Châu, với sự tinh tế và chiều sâu trong từng câu hát, tiếp tục chinh phục trái tim khán giả qua những ca khúc bất hủ. Sự hiện diện của họ không chỉ là niềm tự hào của Thúy Nga mà còn là nguồn cảm hứng cho các nghệ sĩ trẻ, nhắc nhở rằng nghệ thuật chân chính không bao giờ bị giới hạn bởi thời gian. Một khía cạnh khác cần được ghi nhận là sự đóng góp của đội ngũ hậu trường, những con người thầm lặng đứng sau ánh hào quang của sân khấu. Từ các nhà thiết kế ánh sáng, âm thanh đến những người biên tập video và tổ chức sự kiện, họ là những mảnh ghép không thể thiếu trong bức tranh tổng thể của Thúy Nga. Trong những năm tháng khó khăn, khi nguồn lực bị hạn chế, chính đội ngũ này đã làm việc không ngừng nghỉ để đảm bảo rằng mỗi chương trình vẫn đạt được chất lượng cao nhất. Những đêm thức trắng để chỉnh sửa video, những giờ dài thảo luận về ý tưởng sân khấu và những chuyến đi xa để tìm kiếm địa điểm ghi hình đều là minh chứng cho sự tận tâm của họ. Chính nhờ vào sự đồng lòng của đội ngũ này mà Thúy Nga đã có thể vượt qua những thử thách và tiếp tục mang đến cho khán giả những trải nghiệm nghệ thuật đáng nhớ. Nhìn lại hành trình của Thúy Nga, người ta không thể không cảm phục trước tinh thần bất khuất và tầm nhìn xa của bà Marito. Dù phải đối mặt với những mất mát cá nhân, từ sự ra đi của các nghệ sĩ thân thiết như Phi Nhung và Chí Tài đến những khó khăn trong việc duy trì trung tâm, bà vẫn giữ vững niềm tin vào sứ mệnh của mình. Với bà, Thúy Nga không chỉ là một doanh nghiệp mà còn là một giấc mơ, một cam kết để giữ gìn và lan tỏa văn hóa Việt Nam. Chính sự kiên định ấy đã truyền cảm hứng cho các nghệ sĩ, khán giả và đội ngũ của trung tâm, giúp họ cùng nhau vượt qua mọi thử thách để viết tiếp câu chuyện của Paris by Night. Một trong những yếu tố làm nên sự khác biệt của Thúy Nga là khả năng kể chuyện qua âm nhạc và hình ảnh. Mỗi chương trình Paris by Night không chỉ là một chuỗi các tiết mục biểu diễn mà còn là một câu chuyện được dệt nên từ những chủ đề sâu sắc, từ tình yêu quê hương, nỗi nhớ gia đình đến những giá trị nhân văn vượt thời gian. Trong những năm gần đây, trung tâm đã đầu tư mạnh mẽ vào việc tái hiện lịch sử và văn hóa Việt Nam, mang đến cho khán giả những màn trình diễn không chỉ giải trí mà còn giáo dục. Những tiết mục tái hiện các sự kiện lịch sử như cuộc di cư năm 1954 hay những năm tháng đấu tranh giành độc lập đã khiến khán giả không chỉ xúc động mà còn tự hào về cội nguồn của mình. Những câu chuyện này được kể qua giọng hát của các nghệ sĩ và sự dàn dựng công phu của đội ngũ sản xuất đã giúp Thúy Nga trở thành một cầu nối văn hóa, gắn kết những thế hệ người Việt xa quê với lịch sử dân tộc. Trong số những tiết mục đáng nhớ, không thể không nhắc đến các chương trình đặc biệt tôn vinh âm nhạc dân tộc. Những bài dân ca, từ Lý Con Sáo của miền Tây Nam Bộ đến hò Huế trên dòng sông Hương đã được Thúy Nga tái hiện với sự trân trọng và sáng tạo. Các nghệ sĩ như Hương Lan, Quang Lê và Như Quỳnh đã mang đến những màn trình diễn khiến khán giả như được trở về với những miền quê Việt Nam, nơi những câu hò, điệu lý vang vọng giữa lúa đồng và sông nước. Những tiết mục này không chỉ là món quà dành cho khán giả lớn tuổi, những người mang trong mình nỗi nhớ quê hương, mà còn là cách để thế hệ trẻ hiểu hơn về nguồn cội. Bằng cách kết hợp âm nhạc dân ca với các yếu tố hiện đại như ánh sáng, vũ đạo và công nghệ sân khấu, Thúy Nga đã biến những giai điệu truyền thống thành những tác phẩm nghệ thuật sống động, thu hút cả những khán giả không nói tiếng Việt. Sự sáng tạo của Thúy Nga còn thể hiện qua cách trung tâm tôn vinh các nghệ sĩ qua những chương trình đặc biệt. Trong những năm qua, Paris by Night đã tổ chức nhiều đêm nhạc để tri ân những giọng ca huyền thoại, từ cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn, Lam Phương đến các nghệ sĩ như Hương Lan, Khánh Ly và Lệ Thu.
Những chương trình này không chỉ là dịp để khán giả thưởng thức lại những ca khúc bất hủ mà còn là cơ hội để nhìn lại hành trình của các nghệ sĩ, những người đã dành cả cuộc đời để cống hiến cho âm nhạc Việt Nam. Ví dụ, chương trình Tri ân Hương Lan đã mang đến những khoảnh khắc đầy cảm xúc khi khán giả được nghe cô kể về những ngày đầu bước vào nghề, những khó khăn khi định cư ở hải ngoại và tình yêu bất tận với âm nhạc quê hương. Những câu chuyện ấy được lồng ghép khéo léo vào các tiết mục biểu diễn đã tạo nên một không gian nghệ thuật đậm chất nhân văn, nơi khán giả không chỉ thưởng thức mà còn đồng cảm và trân trọng. Một khía cạnh khác đáng chú ý là cách Thúy Nga đã xây dựng một cộng đồng nghệ sĩ gắn kết, nơi mỗi người đều được trân trọng và tạo điều kiện để tỏa sáng. Dù là những ngôi sao kỳ cựu hay những tài năng trẻ, tất cả đều được trung tâm đối xử với sự công bằng và tôn trọng. Điều này được thể hiện qua cách Thúy Nga phân bổ các tiết mục, đảm bảo rằng mỗi nghệ sĩ đều có cơ hội thể hiện thế mạnh của mình. Ví dụ, trong một chương trình Paris by Night, khán giả có thể thấy Hương Lan mở đầu với một bản dân ca sâu lắng. Tiếp theo là màn trình diễn sôi động của Tố Ni và kết thúc bằng một bản song ca đầy cảm xúc giữa Mạnh Quỳnh và Như Quỳnh. Sự sắp xếp này không chỉ tạo nên sự cân bằng mà còn mang lại trải nghiệm đa dạng cho khán giả, từ những cảm xúc hoài niệm đến những phút giây trẻ trung, sôi nổi. Sự gắn kết này không chỉ dừng lại ở trên sân khấu mà còn lan tỏa đến hậu trường, nơi các nghệ sĩ thường xuyên chia sẻ với nhau những câu chuyện về cuộc sống và nghề nghiệp. Những buổi tập luyện, những giờ nghỉ ngơi giữa các cảnh quay đều là dịp để họ thắt chặt tình đồng nghiệp. Bà Marito, với vai trò là người dẫn dắt, luôn khuyến khích tinh thần đoàn kết này. Bà thường xuyên tổ chức các buổi gặp mặt, nơi các nghệ sĩ có thể trò chuyện, chia sẻ ý tưởng và hỗ trợ lẫn nhau. Chính nhờ vào môi trường ấm áp ấy mà Thúy Nga không chỉ là một trung tâm biểu diễn mà còn là một gia đình, nơi mỗi thành viên đều cảm thấy được yêu thương và trân trọng. Trong bối cảnh ấy, vai trò của các nghệ sĩ trẻ ngày càng trở nên quan trọng. Họ không chỉ mang đến sức sống mới mà còn giúp Thúy Nga tiếp cận với những khán giả thuộc thế hệ Gen Z và Millennials, những người lớn lên trong thời đại số hóa. Các nghệ sĩ như Hoàng Mỹ An, với phong cách biểu diễn hiện đại và khả năng kết nối với khán giả qua mạng xã hội, đã trở thành cầu nối giữa Thúy Nga và thế hệ trẻ. Hoàng Mỹ An, với giọng hát nội lực và phong cách thời thượng, đã mang đến những màn trình diễn đầy màu sắc, từ những ca khúc pop ballad đến các bài hát mang âm hưởng dân gian đương đại. Sự xuất hiện của cô trong các chương trình Paris by Night không chỉ làm mê hình ảnh của trung tâm mà còn truyền cảm hứng cho những khán giả trẻ, khuyến khích họ khám phá và yêu thêm văn hóa Việt Nam. Ngoài ra, Thúy Nga cũng đã đầu tư mạnh mẽ vào việc đào tạo và phát triển tài năng trẻ. Các chương trình thử giọng, các khóa học biểu diễn và các buổi workshop do trung tâm tổ chức đã tạo cơ hội cho những người trẻ đam mê nghệ thuật được học hỏi và phát triển. Những sáng kiến này không chỉ giúp Thúy Nga phát hiện ra những viên ngọc quý mà còn góp phần xây dựng một thế hệ nghệ sĩ mới, những người sẽ tiếp nối di sản của trung tâm trong tương lai. Ví dụ, một số nghệ sĩ trẻ hiện nay như Quỳnh Vi từng bắt đầu hành trình của mình từ những buổi thử giọng do Thúy Nga tổ chức. Sự hỗ trợ và định hướng từ trung tâm đã giúp họ tự tin bước lên sân khấu quốc tế, mang theo niềm tự hào của cộng đồng người Việt. Một khía cạnh khác cần được ghi nhận là sự đóng góp của Thúy Nga trong việc lan tỏa văn hóa Việt Nam ra toàn cầu. Ngoài các chương trình Paris by Night, trung tâm còn tổ chức các sự kiện văn hóa như các buổi hòa nhạc, triển lãm và hội thảo nhằm giới thiệu âm nhạc, ẩm thực và truyền thống Việt Nam đến khán giả quốc tế. Những sự kiện này không chỉ thu hút cộng đồng người Việt mà còn gây được tiếng vang với những người yêu văn hóa châu Á tại các nước như Mỹ, Canada và Úc. Ví dụ, một buổi hòa nhạc do Thúy Nga tổ chức tại California đã mang đến sự kết hợp giữa âm nhạc Việt Nam và âm nhạc phương Tây, với sự tham gia của cả các nghệ sĩ Việt Nam và quốc tế. Sự kiện này không chỉ là một thành công về mặt nghệ thuật mà còn là một bước tiến trong việc đưa văn hóa Việt Nam ra thế giới. Sự phát triển của Thúy Nga trong những năm gần đây cũng gắn liền với việc ứng dụng công nghệ số. Trung tâm đã không ngừng cải tiến cách thức sản xuất và phân phối nội dung, từ việc sử dụng các công cụ chỉnh sửa video tiên tiến đến việc xây dựng các kênh truyền thông xã hội để tương tác với khán giả. Những video ca nhạc được đăng tải trên YouTube với chất lượng hình ảnh sắc nét và âm thanh sống động đã thu hút hàng triệu lượt xem, từ những khán giả trung thành đến những người lần đầu biết đến Thúy Nga. Đồng thời, trung tâm cũng đã đầu tư vào các ứng dụng di động, cho phép khán giả truy cập các chương trình Paris by Night mọi lúc, mọi nơi. Những nỗ lực này không chỉ giúp Thúy Nga duy trì sự hiện diện trong thời đại số mà còn mở ra cơ hội để trung tâm tiếp cận với những khán giả ở những khu vực mà trước đây khó có thể chạm tới. Tuy nhiên, sự chuyển mình này không phải không có thách thức. Việc duy trì bản sắc văn hóa trong khi đổi mới là một bài toán phức tạp, đòi hỏi Thúy Nga phải cân nhắc kỹ lưỡng trong từng quyết định. Ví dụ, khi sản xuất các tiết mục mang hơi thở hiện đại, trung tâm phải đảm bảo rằng chúng vẫn giữ được tinh thần Việt Nam, không bị hòa tan vào các xu hướng toàn cầu hóa. Đồng thời, việc cạnh tranh với các nền tảng giải trí trực tuyến
với ngân sách khổng lồ và nội dung đa dạng, cũng đặt ra áp lực lớn cho Thúy Nga. Tuy nhiên, nhờ vào sự lãnh đạo sáng suốt của bà Marito và sự đồng lòng của đội ngũ, trung tâm đã tìm được cách để vượt qua những thử thách này, biến chúng thành cơ hội để phát triển. Một câu chuyện đáng chú ý khác là cách Thúy Nga đã trở thành nguồn cảm hứng cho các nghệ sĩ và khán giả trên toàn thế giới. Những chương trình Paris by Night không chỉ là nơi để các nghệ sĩ thể hiện tài năng mà còn là không gian để họ chia sẻ những câu chuyện cá nhân, những bài học cuộc sống và những giá trị nhân văn. Ví dụ, trong một chương trình gần đây, ca sĩ Quang Lê đã chia sẻ về hành trình vượt qua những khó khăn khi mới định cư ở Mỹ. Từ việc làm những công việc tay chân để kiếm sống đến việc trở thành một trong những giọng ca được yêu mến nhất của cộng đồng người Việt. Câu chuyện của anh không chỉ truyền cảm hứng mà còn nhắc nhở khán giả về sức mạnh của ý chí và lòng kiên trì. Tương tự, những chia sẻ của Như Quỳnh về tình yêu dành cho âm nhạc và gia đình đã chạm đến trái tim của hàng triệu khán giả. Với giọng hát ngọt ngào và phong cách biểu diễn đầy cảm xúc, Như Quỳnh đã trở thành biểu tượng của dòng nhạc trữ tình, mang đến những bản tình ca bất hủ như Người tình mùa đông và Duyên phận. Trong các chương trình Paris by Night, cô không chỉ hát mà còn kể những câu chuyện về cuộc sống, về những lần cô phải vượt qua nỗi nhớ quê hương và những áp lực của nghề nghiệp. Những khoảnh khắc ấy, dù giản dị, đã giúp khán giả cảm thấy gần gũi hơn với cô, như thể họ đang trò chuyện với một người bạn thân thiết. Nhìn lại, hành trình của Thúy Nga là một minh chứng cho sức mạnh của nghệ thuật và tình yêu văn hóa. Dù phải đối mặt với vô vàn khó khăn, từ khủng hoảng tài chính, sự ra đi của các nghệ sĩ thân thiết, đến những thách thức của thời đại, trung tâm vẫn đứng vững nhờ vào sự đồng lòng của những con người mang trong mình giấc mơ chung. Từ bà Marito, với tầm nhìn và sự kiên định, đến các nghệ sĩ như Hương Lan, Mạnh Quỳnh, Như Quỳnh và những tài năng trẻ như Quỳnh Vi, Tony, tất cả đã cùng nhau tạo nên một Thúy Nga rực rỡ, không chỉ là niềm tự hào của cộng đồng người Việt mà còn là một biểu tượng của nghệ thuật và lòng nhân ái. Một trong những điểm mạnh của Thúy Nga là khả năng tạo ra những trải nghiệm nghệ thuật đa chiều, nơi khán giả không chỉ được thưởng thức âm nhạc mà còn được sống trong những câu chuyện được kể qua từng tiết mục. Trong những năm gần đây, trung tâm đã đẩy mạnh việc xây dựng các chương trình theo chủ đề. Mỗi chương trình là một câu chuyện hoàn chỉnh, được dệt nên từ những yếu tố văn hóa, lịch sử và cảm xúc. Ví dụ, một số chương trình đã tập trung vào việc tái hiện những phong tục tập quán của Việt Nam, từ Tết Nguyên đán với những màn múa lân rực rỡ, đến lễ hội Trung thu với những giai điệu rước đèn thân thuộc. Những tiết mục này không chỉ mang lại cảm giác thân quen cho khán giả lớn tuổi mà còn giúp thế hệ trẻ, những người sinh ra và lớn lên ở hải ngoại, hiểu hơn về những truyền thống quý báu của dân tộc. Qua bàn tay dàn dựng tài hoa của đội ngũ sản xuất, những hình ảnh về chợ quê, đình làng hay những con đò trên sông đã được tái hiện sống động, khiến khán giả như được bước vào một không gian Việt Nam thu nhỏ, dù họ đang ở cách quê hương hàng ngàn dặm. Sự chăm chút này còn thể hiện qua cách Thúy Nga lựa chọn các ca khúc và nghệ sĩ để truyền tải những thông điệp văn hóa. Các nghệ sĩ như Quang Lê, với giọng hát đậm chất quê hương, đã mang đến những màn trình diễn khiến khán giả không khỏi bồi hồi. Những ca khúc như Xuân này con không về hay Quê hương bỏ lại của anh không chỉ là những bài hát mà còn là những câu chuyện về nỗi lòng của những người xa xứ, những người mang trong mình nỗi nhớ quê hương không nguôi. Tương tự, Như Quỳnh, với phong cách biểu diễn đầy cảm xúc, đã biến những bản tình ca như Chuyện Hoa Sim hay Nỗi buồn Châu Pha thành những tác phẩm nghệ thuật, chạm đến trái tim của hàng triệu khán giả. Những màn trình diễn này không chỉ là sự thể hiện tài năng mà còn là cách để các nghệ sĩ gửi gắm tình yêu quê hương, lòng biết ơn và những giá trị nhân văn đến khán giả. Một khía cạnh khác đáng chú ý là cách Thúy Nga đã trở thành một bệ phóng cho các nghệ sĩ, không chỉ trong lĩnh vực ca hát mà còn ở các loại hình nghệ thuật khác. Trong các chương trình Paris by Night, khán giả không chỉ được thưởng thức âm nhạc mà còn được chứng kiến những màn vũ đạo, hài kịch và thậm chí là thơ ca. Tất cả đều được dàn dựng với sự tinh tế và sáng tạo. Các vũ đoàn làm việc với Thúy Nga, như nhóm Mắt Ngọc hay nhóm Thesun, đã mang đến những màn trình diễn đầy màu sắc, từ những điệu múa dân gian truyền thống đến những tiết mục hiện đại mang hơi thở quốc tế. Những nghệ sĩ hài như Hoài Linh, Chí Tài và Việt Hương cũng từng góp phần làm nên dấu ấn của Thúy Nga, với những tiểu phẩm không chỉ mang lại tiếng cười mà còn truyền tải những thông điệp sâu sắc về gia đình, tình bạn và lòng nhân ái. Sự đa dạng này đã giúp Thúy Nga trở thành một sân khấu toàn diện, nơi mọi loại hình nghệ thuật đều được trân trọng và phát huy. Trong số những nghệ sĩ hài, cố nghệ sĩ Chí Tài là một cái tên không thể không nhắc đến. Với phong cách diễn xuất tự nhiên và khả năng biến hóa đa dạng, Chí Tài đã mang đến cho khán giả những khoảnh khắc vui vẻ nhưng cũng không kém phần ý nghĩa. Những tiểu phẩm của anh thường được xây dựng dựa trên những câu chuyện đời thường, đã phản ánh những góc nhìn hài hước nhưng sâu sắc về cuộc sống của người Việt ở hải ngoại. Từ những tình huống dở khóc dở cười trong gia đình đến những câu chuyện về sự khác biệt văn hóa giữa các thế hệ, Chí Tài luôn biết cách khiến khán giả vừa cười sảng khoái vừa suy ngẫm.
Sự ra đi của anh là một mất mát lớn không chỉ với Thúy Nga mà còn với toàn thể cộng đồng người Việt. Tuy nhiên, di sản mà Chí Tài để lại, từ những tiểu phẩm bất hủ đến tinh thần lạc quan và yêu đời, vẫn tiếp tục sống mãi trong lòng khán giả. Bên cạnh đó, Thúy Nga cũng đã tạo điều kiện để các nghệ sĩ thử sức ở những vai trò mới, từ sáng tác, đạo diễn đến sản xuất. Ví dụ, ca sĩ Quang Lê không chỉ tham gia biểu diễn mà còn từng đóng vai trò cố vấn âm nhạc cho một số chương trình, giúp lựa chọn các ca khúc và hướng dẫn các nghệ sĩ trẻ. Tương tự, MC Nguyễn Cao Kỳ Duyên, ngoài vai trò dẫn chương trình, còn tham gia vào quá trình xây dựng kịch bản và ý tưởng cho các tiết mục, mang đến những góc nhìn mới mẻ và sáng tạo. Những cơ hội này không chỉ giúp các nghệ sĩ phát triển toàn diện mà còn tạo nên một môi trường làm việc năng động, nơi mỗi người đều có thể đóng góp vào sự thành công chung của trung tâm. Một câu chuyện đáng chú ý khác là cách Thúy Nga đã vượt qua những khó khăn để duy trì mối quan hệ với khán giả trong thời kỳ đại dịch. Khi các buổi biểu diễn trực tiếp không thể diễn ra, trung tâm đã nhanh chóng chuyển hướng sang các nền tảng trực tuyến, tổ chức các buổi livestream và phát hành các chương trình đã ghi hình trước đó. Những nỗ lực này không chỉ giúp Thúy Nga duy trì sự kết nối với khán giả mà còn mở ra một kênh giao lưu mới, nơi khán giả có thể gửi những lời nhắn, câu hỏi và thậm chí tham gia vào các cuộc thảo luận trực tuyến với các nghệ sĩ. Những buổi livestream này, dù không thể thay thế được cảm giác của một buổi biểu diễn trực tiếp, đã mang lại sự an ủi cho khán giả trong những ngày tháng khó khăn, khi họ phải đối mặt với sự cô lập và bất an do đại dịch. Sự thành công của những buổi livestream này không thể không nhắc đến vai trò của các nghệ sĩ, những người đã không ngần ngại dành thời gian và tâm huyết để tham gia. Từ những màn biểu diễn acoustic giản dị của Quang Lê đến những buổi trò chuyện thân mật của Kỳ Duyên, hay những tiết mục đặc biệt được ghi hình tại nhà của Như Quỳnh, tất cả đã tạo nên một không gian nghệ thuật gần gũi, nơi khán giả cảm thấy như đang được trò chuyện với những người bạn thân thiết. Những khoảnh khắc ấy, dù diễn ra qua màn hình, đã mang lại niềm vui và hy vọng, giúp khán giả cảm thấy rằng Thúy Nga vẫn luôn ở bên họ, dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Một khía cạnh khác cần được ghi nhận là sự đóng góp của Thúy Nga trong việc hỗ trợ cộng đồng người Việt hải ngoại, không chỉ qua nghệ thuật mà còn qua các hoạt động từ thiện. Trong những năm qua, trung tâm đã tổ chức nhiều sự kiện gây quỹ để hỗ trợ các hoàn cảnh khó khăn, từ những người bị ảnh hưởng bởi thiên tai ở Việt Nam đến những gia đình gặp bất hạnh ở hải ngoại. Các nghệ sĩ của Thúy Nga, từ Hương Lan, Mạnh Quỳnh đến các tài năng trẻ như Tony, đều tích cực tham gia vào các hoạt động này, không chỉ bằng cách biểu diễn mà còn bằng cách trực tiếp kêu gọi và đóng góp. Những nỗ lực này không chỉ giúp Thúy Nga xây dựng một hình ảnh đẹp trong lòng khán giả mà còn thể hiện tinh thần trách nhiệm xã hội của trung tâm, một giá trị mà bà Marito luôn đặt lên hàng đầu. Trong số những hoạt động từ thiện đáng nhớ, có thể kể đến chương trình gây quỹ hỗ trợ các nạn nhân bão lụt ở miền Trung Việt Nam. Với sự tham gia của hàng chục nghệ sĩ, chương trình đã không chỉ quyên góp được một số tiền lớn mà còn mang đến những khoảnh khắc nghệ thuật đầy cảm xúc, khi các nghệ sĩ cùng nhau hát những ca khúc về quê hương và tình người. Những bài hát như Quê hương của nhạc sĩ Đỗ Trung Quân hay Về miền Trung của nhạc sĩ Phạm Đình Chương đã được trình bày với tất cả sự chân thành, khiến khán giả không chỉ xúc động mà còn cảm thấy tự hào khi được là một phần của cộng đồng người Việt đoàn kết. Những sự kiện như thế đã giúp Thúy Nga không chỉ là một trung tâm nghệ thuật mà còn là một biểu tượng của lòng nhân ái và sự sẻ chia. Sự phát triển của Thúy Nga trong những năm gần đây cũng gắn liền với việc mở rộng phạm vi hoạt động ra ngoài lĩnh vực biểu diễn. Trung tâm đã bắt đầu đầu tư vào các dự án phim ảnh và tài liệu nhằm ghi lại những câu chuyện về văn hóa và con người Việt Nam. Một trong những dự án đáng chú ý là bộ phim tài liệu về hành trình của các nghệ sĩ hải ngoại, từ những ngày đầu định cư đến khi họ trở thành những ngôi sao được yêu mến. Bộ phim không chỉ kể về những thành công mà còn phơi bày những khó khăn, những giọt nước mắt và những hy sinh thầm lặng của các nghệ sĩ như Hương Lan, Elvis Phương và Như Quỳnh. Qua những thước phim chân thực, khán giả không chỉ được hiểu hơn về cuộc sống của các nghệ sĩ mà còn cảm nhận được sức mạnh của ý chí và lòng đam mê, những giá trị đã giúp họ vượt qua mọi thử thách để cống hiến cho nghệ thuật. Những dự án như thế không chỉ giúp Thúy Nga đa dạng hóa hoạt động mà còn góp phần bảo tồn di sản văn hóa Việt Nam cho các thế hệ tương lai. Bằng cách ghi lại những câu chuyện, những bài hát và những khoảnh khắc đáng nhớ, trung tâm đang xây dựng một kho tàng văn hóa quý giá, nơi các thế hệ sau có thể nhìn lại và học hỏi. Đây cũng là một phần trong tầm nhìn dài hạn của bà Marito, người luôn tin rằng nghệ thuật không chỉ để giải trí mà còn để giáo dục và truyền cảm hứng. Với bà, mỗi chương trình, mỗi dự án của Thúy Nga là một viên gạch, góp phần xây dựng một cây cầu nối giữa quá khứ và tương lai, giữa Việt Nam và thế giới. Nhìn lại, hành trình của Thúy Nga là một minh chứng cho sức mạnh của sự đoàn kết, sáng tạo và tình yêu văn hóa. Dù phải đối mặt với vô vàn khó khăn, từ những khủng hoảng tài chính đến sự ra đi của các nghệ sĩ thân thiết như Phi Nhung và Chí Tài, trung tâm vẫn đứng vững nhờ vào sự đồng lòng của những con người mang trong mình giấc mơ chung. Từ bà Marito,
Với tầm nhìn xa và sự kiên định, đến các nghệ sĩ như Quang Lê, Như Quỳnh, Hương Lan và những tài năng trẻ như Quỳnh Vi, Hoàng Mỹ An, tất cả đã cùng nhau tạo nên một Thúy Nga rực rỡ, không chỉ là niềm tự hào của cộng đồng người Việt mà còn là một biểu tượng của nghệ thuật và lòng nhân ái. Câu chuyện của Thúy Nga, vì thế, không chỉ là câu chuyện về một trung tâm biểu diễn, mà còn là câu chuyện về một giấc mơ, một sứ mệnh và một di sản văn hóa bất diệt. Hành trình của Trung tâm Thúy Nga là một bản giao hưởng tuyệt đẹp, nơi những nốt nhạc của tình yêu quê hương, lòng kiên định và sự sáng tạo hòa quyện để tạo nên một di sản văn hóa bất diệt. Từ những ngày tháng khó khăn của đại dịch đến sự trở lại đầy mạnh mẽ với những chương trình Paris by Night rực rỡ, Thúy Nga đã chứng minh rằng nghệ thuật chân chính không chỉ vượt qua mọi thử thách mà còn lan tỏa ánh sáng hy vọng đến hàng triệu trái tim. Những nghệ sĩ như Phi Nhung, Chí Tài, Hương Lan, Như Quỳnh cùng các tài năng trẻ như Quỳnh Vi và Hoàng Mỹ An đã cùng bà Marito viết nên những trang sử vàng, không chỉ cho cộng đồng người Việt hải ngoại mà còn cho những ai yêu mến văn hóa Việt Nam trên toàn thế giới. Mỗi ca khúc, mỗi tiết mục, mỗi câu chuyện được kể qua sân khấu Thúy Nga là một lời nhắc nhở rằng dù ở bất kỳ nơi đâu, hồn cốt Việt Nam vẫn luôn sống mãi. Để tiếp tục khám phá những câu chuyện cảm động, những bí mật hậu trường và những khoảnh khắc nghệ thuật đỉnh cao của Thúy Nga, khán giả hãy nhấn nút đăng ký kênh Thế Giới Tinh Hoa ngay hôm nay. Mỗi lượt đăng ký và chia sẻ là một sự ủng hộ quý giá, giúp kênh mang đến nhiều hơn những nội dung ý nghĩa, kết nối cộng đồng và lan tỏa tinh hoa văn hóa Việt.